Các bạn có biết năm 1990, trên 70% dân số nước ta sinh sống với mức dưới 50.000 mỗi ngày tính theo giá hiện nay. Còn đến năm 2025 hiện nay, con số đã tụt xuống dưới 1% cơ. Vậy mà khi mình hỏi 100 người Việt, hiện tại đa số dân số thế giới đang sống ở nước nghèo hay nước giàu, 98 người đoán toàn sai. Mình cũng vậy luôn đó. Hôm nay mình dành vài phút đưa cả nhà chúng ta từ đáy nghèo sang tặng Elon Musk. Rồi hé lộ điều gì khiến mình sởn gai ốc. Mỗi ngày trái đất bỗng dưng sáng sủa hơn, tiến hóa gấp đôi so với suy nghĩ của đa số người. Bạn đã sẵn sàng để lắng nghe chưa? Hãy tưởng tượng cả thế giới đang gói gọn thành 8.000 quả bong bóng, mỗi quả là 1 triệu người. Mình sẽ sắp xếp chúng từ nghèo nhất đến giàu nhất. Đầu tiên là những người sống dưới 2 đô la một ngày, khoảng 50.000 đồng Việt Nam. Đó là Burundi, Nam Sudan, một số vùng xa xôi ở Madagascar. Nhà tường đất, không điện, không nước máy. Toilet là cái hố sau vườn. Muốn có nước sạch phải đi bộ vài km. Nghe có quen không các bạn? Giống hệt hình ảnh làng quê của Việt Nam chúng ta hồi những năm 80-90 thế kỷ trước thôi. Không biết các bạn đã từng trải qua thời kỳ đêm thắp đèn dầu, nấu cơm bằng rơm, trời mưa thì dột khắp nhà. Giờ mình nghĩ lại cũng thấy thương, và cũng mới thấy chúng ta đã đi xa đến nhường nào. Nhóm này chiếm khoảng 4-5% dân số của thế giới thôi. Tiếp tục leo lên, mình thấy Bangladesh, Philippines và rồi Việt Nam mình ở đây. Thu nhập trung bình của người Việt Nam năm nay 2025 là khoảng 11-13 đô một ngày, tức khoảng 280.000 đến 330.000 đồng. Nhà chúng ta bây giờ đa số phần lớn là máy tôn hoặc máy ngói, có quạt máy, tivi, tủ lạnh, con cái học hết cấp 3. Nhiều bạn xài iPhone trả góp đi Grab, uống trà sữa 50.000 như cơm bữa. Các cụ nói, có công mài sắt, có ngày nên kim, đúng là vậy. Chỉ trong khoảng 35 năm, chúng ta đã nhảy từ nhóm nghèo nhất hành tinh lên đứng ở nửa trên của nhân loại. Nửa trên đấy nhé, nghĩa là nếu xếp 8 tỷ người, từ nghèo đến giàu, người Việt Nam đang nằm ở vị trí khoảng 3,8 đến 4 tỷ. Tức là có gần 4 tỷ người đang sống khiêm tốn hơn chúng ta. Năm 1993, cứ 10 người Việt Nam thì có tới 8 người sống trong cảnh nghèo đói. Năm 2025 còn chưa đầy 1%. Hãy thử tính thử, trong khoảng thời gian 35 năm, nước chúng ta đã lột xác, thoát khỏi đống đổ nát sau chiến tranh như thế nào. Giờ mình đặt câu hỏi đầu tiên, đa số 8 tỷ người hiện nay đang sống ở nước nghèo, nước trung bình hay nước giàu? Hầu hết chúng ta đều nghĩ rằng nước nghèo chứ còn đâu, nhưng đáp án đúng là nước thu nhập trung bình. Gần 60% dân số thế giới đang sống ở các nước như Việt Nam, Indonesia, Ấn Độ, Ai Cập, Nigeria, chứ không phải các nước siêu giàu hay các nước siêu nghèo. Thế giới không còn chia làm hai cực, phát triển và đang phát triển nữa. Nó là một đường dốc thỏa, và Việt Nam đang chạy băng băng ở giữa lưng chừng dốc, đang đuổi kịp các nước ở phía trên. Và đây là câu hỏi thứ hai, từ năm 2000 đến nay, khoảng cách giàu nghèo toàn cầu tăng lên, giữ nguyên hay giảm đi? 90% những người mình hỏi đều trả lời tăng lên. Vì chúng ta thấy tỷ phú mọc lên như nấm, thấy biệt thự, siêu xe đầy đường. Nhưng đáp án đúng là đang giảm đi. Tại sao lại như vậy? Vì trong 25 năm qua, hơn 1 tỷ người Trung Quốc, hơn 1 tỷ người Ấn Độ, Indonesia và cả Việt Nam mình nữa đã thoát nghèo với tốc độ nhanh chóng. Khoảng cách giữa Việt Nam với Hàn Quốc, với Nhật Bản, với Mỹ giờ đã thu hẹp rất nhiều so với năm 2000. Đúng là trong từng nước, người giàu càng giàu hơn. Ở Việt Nam mình cũng vậy. Có những đại gia sở hữu cả ngàn tỷ đồng, trong khi nhiều người vẫn khó khăn. Nhưng trên bình diện toàn cầu, việc cả làng cùng giàu lên vẫn đang thắng cuộc. Như các cụ nói, một cây làm chẳng nên non, 3 cây chụm lại lên hòn núi cao. Hàng tỷ người cùng nhau chụm lại, nên hòn núi giàu có của nhân loại đang cao lên từng ngày. Năm 1975,
Thu nhập bình quân đầu người của Việt Nam chỉ bằng 1 trên 213 của người Mỹ. Còn năm 2025 đã chỉ còn là 1/18. Còn 20 đến 30 năm nữa, có thể khoảng cách này sẽ càng rút ngắn hơn. Nhiều bạn trẻ bây giờ vẫn than vãn sống ở Việt Nam khổ quá, lương thấp, áp lực. Đúng là áp lực thật. Nhưng hãy thử đặt mình vào vị trí của bố mẹ chúng ta ngày xưa. Không có điện, không đường nhựa, không xe máy, con đâu phải cõng bộ 20-30 cây số mới ra trạm xá. Đi học với lầu ruộng, trời mưa thì nghỉ. Giờ con chúng mình học, ngồi máy lạnh, học online còn kêu wifi lát quá ba ơi. Chúng ta đang sống trong thời đại mà ông bà chúng ta không dám mơ tới. Thế giới vẫn còn đang đói nghèo, vẫn còn bất công, vẫn còn chiến tranh. Nhưng nó đang tốt lên từng ngày, nhanh hơn chúng ta tưởng rất nhiều. Việt Nam chúng ta là một trong những minh chứng sống động nhất. Mỗi lần bạn thấy tin tức tiêu cực ngập màn hình, hãy nhớ, đó chỉ là một góc nhỏ của bức tranh. Bức tranh lớn hơn, đang sáng lên từng chút một. Như câu nói mà mình rất thích, đường dù xa vạn dặm, chỉ cần đi là tới. Núi dù cao ngàn trượng, chỉ cần leo là qua. Chúng ta đã đi được một đoạn đường rất dài, và đoạn đường phía trước vẫn còn đang rộng mở. Cảm ơn các bạn đã đồng hành tới tận chặng đường này. Nhớ ấn tim nếu bạn cảm thấy ấm áp, có chút tự hào về quê hương Việt Nam chúng ta. Rủ thêm vài người quen xem video cùng vui nhé. Mỗi người chúng ta cần hiểu rõ mình đang ở thời kỳ rực rỡ nhất trong lịch sử của nước nhà, cũng như trên toàn thế giới. Hãy comment bên dưới để mình biết bạn đoán trúng bao nhiêu câu hỏi ở phần đầu video đó nhé. Còn bạn, liệu bạn có thấy hãnh diện vì mình là người Việt Nam không nhỉ? Hẹn các bạn ở các video sau. Việt Nam chúng ta chắc chắn sẽ còn vươn xa hơn nhiều. Hẹn gặp lại các bạn, đừng để ngọn lửa trong lòng tắt đi.